Tam giác Bermuda là một trong những bí ẩn lâu đời nhất thế giới. Một vùng biển Đại Tây Dương nổi tiếng với những vụ mất tích không giải thích được của tàu thuyền và máy bay. Có rất nhiều câu chuyện về những con tàu biến mất giữa biển lặng và máy bay biến mất khỏi màn hình radar mà không để lại dấu vết. Truyền thuyết kể rằng các quy luật tự nhiên bị bẻ cong ở đây, tạo nên một câu chuyện vừa hấp dẫn vừa đáng sợ. Không giống như những tai nạn hàng hải thông thường, nhiều vụ việc ở tam giác này không có nguyên nhân rõ ràng, không người sống sót, không mảnh vỡ, không tín hiệu cấp cứu. Sự thiếu vắng bằng chứng này đã được lấp đầy bằng những suy đoán, nỗi sợ hãi và những giả thuyết từ khoa học đến siêu nhiên. Tam giác Bermuda gợi lên hình ảnh những cơn bão bất ngờ, la bàn hồng hóc và sự im lặng đáng sợ. Nhưng liệu khu vực này có thực sự nguy hiểm hơn bất kỳ nơi nào khác, hay chỉ là sản phẩm của những câu chuyện hấp dẫn? Để trả lời điều đó, chúng ta sẽ xác định ranh giới của nó, khám phá lịch sử và xem xét những vụ mất tích nổi tiếng nhất. Chúng ta cũng sẽ xem xét các lý thuyết khoa học, sóng lớn bất thường, thời tiết khắc nghiệt, dị thường địa chất và những ý tưởng giàu trí tưởng tượng hơn liên quan đến người ngoài hành tinh và các nền văn minh đã mất. Cuối cùng, chúng ta sẽ xem xét tác động của tam giác đối với văn hóa đại chúng và cố gắng phân biệt sự thật với hư cấu. Hãy cùng khám phá trái tim của truyền thuyết tam giác Bermuda. Tam giác Bermuda không được đánh dấu trên bất kỳ bản đồ chính thức nào, cũng không được bất kỳ chính phủ nào công nhận. Ranh giới của nó được xác định bởi những người đam mê, chứ không phải các nhà chức trách. Hầu hết đều đồng ý rằng nó tạo thành một hình tam giác gần đúng giữa Bermuda, Miami và San Juan, Puerto Rico, bao phủ khoảng 500.000 dặm vuông đại dương. Khu vực này là một hành lang lớn cho tàu thuyền và máy bay, biến nó thành một trong những tuyến đường du lịch bận rộn nhất thế giới. Đáy biển ở đây đa dạng và sâu, với những rãnh như rãnh Puerto Rico sâu hơn 27.000 feet. Dòng hai lưu Gulf Stream mạnh mẽ chảy qua, tạo ra những thay đổi thời tiết nhanh chóng và khiến việc tìm kiếm trở nên khó khăn. Một số người mở rộng ranh giới của tam giác để bao gồm Azores hoặc Vịnh Mexico, nhưng không có sự đồng thuận chung. Sự thiếu rõ ràng này khiến việc gán bất kỳ vụ mất tích nào trong khu vực cho bí ẩn của tam giác trở nên dễ dàng. Truyền thuyết phát triển mạnh nhờ sự mơ hồ. Danh tiếng của tam giác Bermuda đã phát triển qua nhiều thập kỷ, được thúc đẩy bởi những câu chuyện giật gân và những cuốn sách bán chạy nhất. Nhà văn Vincent Gaddis đã đặt ra thuật ngữ này vào năm 1964, liên kết một loạt các vụ mất tích thành một mô hình đáng sợ. Cuốn sách năm 1974 của Charles Berlitz đã khuếch đại truyền thuyết, kết nối tam giác với UFO và Atlantis và thu hút hàng triệu người. Những câu chuyện này nhấn mạnh những vụ mất tích đột ngột, hoàn toàn, máy bay biến mất khỏi radar, tàu thuyền mất tích mà không có tín hiệu cấp cứu. Ý tưởng rằng các phương tiện hiện đại có thể đơn giản biến mất là điều vô cùng đáng lo ngại. Việc thiếu mảnh vỡ trong nhiều trường hợp chỉ làm sâu sắc thêm bí ẩn. Khi các đội tìm kiếm không tìm thấy gì, dường như điều đó đã xác nhận một điều kỳ lạ đang xảy ra. Sự thiếu vắng bằng chứng này trở thành bằng chứng thuyết phục nhất cho những lời giải thích siêu nhiên. Câu chuyện chạm vào nỗi sợ hãi nguyên thủy của chúng ta về những điều chưa biết và sức mạnh của tự nhiên. Mặc dù có những lời giải thích hợp lý, những câu chuyện đáng sợ vẫn tồn tại. Truyền thuyết về tam giác được xây dựng trên nỗi sợ hãi, bí ẩn và những điều chưa biết. Truyền thuyết tam giác Bermuda được neo giữ bởi những vụ mất tích đầy kịch tính. Tàu USS Cyclops, một tàu chở hàng của Hải quân với hơn 300 người trên tàu, đã biến mất vào năm 1918 mà không để lại dấu vết, không mảnh vỡ, không tín hiệu cấp cứu. Năm 1963, tàu SS Marine Sulphur Queen biến mất cùng 39 thủy thủ, chỉ một vài chiếc phao cứu sinh được tìm thấy. Các nhà điều tra nghi ngờ vụ nổ hoặc hỏng hóc cấu trúc, nhưng xác tàu chưa bao giờ được tìm thấy. Máy bay cũng biến mất. Vào năm 1948, chiếc Star Tiger, một chiếc DC-3, biến mất trên đường đến Bermuda. Một năm sau, chiếc máy bay chị em của nó, chiếc Star Ariel, biến mất trong thời tiết hoàn hảo. Cả hai máy bay đều gửi báo cáo vị trí định kỳ, sau đó im lặng, không mảnh vỡ, không người sống sót. Những trường hợp này chia sẻ những yếu tố đáng lo ngại, mất liên lạc đột ngột, không có tín hiệu cấp cứu và tìm kiếm vô ích. Các tác giả đã tổng hợp những sự cố này, gợi ý một mô hình bí ẩn liên quan đến tam giác. Các nhà phê bình cho rằng nhiều câu chuyện đã được thêu dệt và có những lời giải thích hợp lý. Tuy nhiên, số lượng và tính kịch tính của những câu chuyện này đã củng cố danh tiếng của tam giác. Truyền thuyết vẫn tồn tại, được thúc đẩy bởi những câu chuyện thách thức, những câu trả lời dễ dàng. Những vụ mất tích này tạo thành cốt lõi của huyền thoại tam giác lâu đời, sự thật và hư cấu hòa quyền trong bóng tối của tam giác quỷ. Không có sự cố nào quan trọng hơn đối với truyền thuyết tam giác Bermuda hơn chuyến bay 19. Vào ngày 5 tháng 12 năm 1945, 5 máy bay ném bom Avenger của Hải quân cất cánh từ Florida cho một chuyến bay huấn luyện định kỳ. Thời tiết trong xanh, nhiệm vụ đơn giản.
Vài giờ sau, phi công trường gọi điện báo bối rối và mất phương hướng, la bàn của anh ta bị hỏng, không chắc chắn về vị trí của họ. Các cuộc truyền tín hiệu vô tuyến cho thấy sự hoảng loạn ngày càng tăng khi các phi công cố gắng điều hướng, nhiên liệu cạn kiệt, liên lạc bị mất, sau đó im lặng. Một cuộc tìm kiếm lớn bắt đầu, bao gồm một máy bay cứu hộ cũng biến mất sau một lần kiểm tra định kỳ. Một con tàu báo cáo nhìn thấy một vụ nổ trên bầu trời, nhưng không có mảnh vỡ nào được tìm thấy. Tổng cộng, 6 máy bay và 27 người đã biến mất không để lại dấu vết. Báo cáo chính thức của Hải quân liệt kê nguyên nhân là không rõ. Chuyến bay 19 trở thành nền tảng của truyền thuyết tam giác phi công giàu kinh nghiệm, máy bay đáng tin cậy và một vụ mất tích thách thức logic. Bí ẩn hoàn hảo, thúc đẩy hàng thập kỷ suy đoán. Câu chuyện vẫn tồn tại như bí ẩn tối thượng của tam giác Bermuda. Mặc dù có những lý thuyết siêu nhiên, các nhà khoa học đưa ra những lời giải thích hợp lý cho những vụ mất tích ở tam giác Bermuda. Thời tiết bất ổn của khu vực là một yếu tố chính, bão và bão bất ngờ có thể hình thành nhanh chóng, gây nguy hiểm cho tàu thuyền và máy bay. Dòng hai lưu Gulf Stream mạnh mẽ có thể phân tán mảnh vỡ, khiến việc tìm kiếm xác tàu trở nên khó khăn. Sóng lớn bất thường, những bức tường nước khổng lồ, bất ngờ, hiện đã được xác nhận bằng vệ tinh và có thể đánh chìm ngay cả những con tàu lớn ngay lập tức. Lời của con người là phổ biến trong khu vực bận rộn này, những sai lầm trong điều hướng, đặc biệt là trước GPS, thường dẫn đến thảm họa. Trong trường hợp của chuyến bay 19, sự bối rối của người dẫn đầu và sự cố thiết bị có thể đã định đoạt số phận của họ. Tam giác cũng là một trong số ít nơi mà cục bạc thực và cục bạc từ trường thăng hàng, nhưng các nhà điều hướng được đào tạo cho điều này. Một số người gợi ý những dị thường từ trường cục bộ, nhưng có rất ít bằng chứng cho thấy chúng ảnh hưởng đến điều hướng hiện đại. Hầu hết các sự cố có thể được giải thích bằng sự kết hợp của thời tiết, lợi của con người và các mối nguy hiểm tự nhiên. Bí ẩn ít siêu nhiên hơn về bề ngoài của nó. Một lý thuyết khoa học tập trung vào hydrat methane, khí bị mắc kẹt trong các tinh thể đóng băng sâu dưới đáy đại dương. Nếu bị xáo trộn, các trạm tích này có thể giải phóng một lượng lớn methane, tạo ra nước sui bột, mật độ thấp. Một con tàu đi vào khu vực như vậy có thể mất sức nối và chìm ngay lập tức, không để lại dấu vết. Các cột methane cũng có thể bay lên khí quyển, có khả năng làm chết máy bay hoặc gây ra vụ nổ. Các nhà khoa học đã tìm thấy bằng chứng về các trạm tích methane và các hồ trên đáy biển trong khu vực. Tuy nhiên, chưa ai chứng kiến một vụ phun trào khí đủ lớn để đánh chìm một con tàu hoặc làm rơi một chiếc máy bay. Giả thuyết hydrat methane là hợp lý nhưng chưa được chứng minh. Nó cho thấy các quá trình tự nhiên mạnh mẽ có thể giải thích những vụ mất tích đột ngột như thế nào. Những bí ẩn của tam giác có thể bắt nguồn từ địa chất, chứ không phải siêu nhiên. Sức mạnh của tự nhiên có thể kỳ lạ hơn cả hư cấu. Khi khoa học không đủ, trí tưởng tượng sẽ chiếm ưu thế, và tam giác Bermuda là mảnh đất màu mỡ cho những lý thuyết hoang đường. Một số người cho rằng khu vực này là điểm nóng của UFO, với người ngoài hành tinh bắt cóc tàu thuyền và máy bay vì những lý do không rõ. Những người khác liên kết tam giác với Atlantis, cho rằng các tinh thể năng lượng cổ đại trên đáy biển làm gián đoạn thiết bị điện tử và gây ra những vụ mất tích. Thậm chí còn có những lý thuyết về cổng không gian hoặc lỗ sâu, vận chuyển tàu thuyền đến các chiều không gian hoặc thời gian khác. Những ý tưởng này mượn từ khoa học viễn tưởng và gia tưởng, đưa ra những lời giải thích kịch tính cho việc thiếu mảnh vỡ. Mặc dù phổ biến, không có lý thuyết nào trong số này được hỗ trợ bởi bằng chứng đáng tin cậy. Các nhà khoa học bác bỏ chúng là suy đoán và văn hóa dân gian. Tuy nhiên, chúng vẫn tồn tại trong sách, chương trình truyền hình và phim ảnh, tiếp tục nuôi dưỡng huyền thoại về tam giác. Việc thiếu bằng chứng không làm giảm sức hấp dẫn của chúng. Tam giác Bermuda vẫn là một bức tranh cho những trí tưởng tượng hoang dại nhất của chúng ta. Đôi khi, câu chuyện mạnh mẽ hơn sự thật. Truyền thuyết tam giác Bermuda vẫn tồn tại, phát triển mạnh mẽ trong sách, phim ảnh, truyền hình và âm nhạc. Nó đã trở thành từ viết tắt cho bất kỳ bí ẩn chưa được giải đáp hoặc vụ mất tích không giải thích được nào. Các bộ phim và chương trình, từ The X-Files đến Triangle, sử dụng khu vực này làm bối cảnh cho những câu chuyện kinh dị, phiêu lưu và siêu nhiên. Tiểu thuyết và bài hát nhắc đến tam giác như một phép ẩn dụ cho sự lạc lối hoặc bối rối. Huyền thoại liên tục được làm mới trong văn hóa đại chúng, thường làm lụ mờ các lời giải thích khoa học. Mặc dù các cuộc điều tra chỉ ra thời tiết, địa chất và lời của con người, truyền thuyết vẫn tồn tại. Các chuyên gia hàng hải nói rằng khu vực này không nguy hiểm hơn bất kỳ hành lang đại dương bận rộn nào khác. Tuy nhiên, ý tưởng về một lực lượng bí ẩn nuốt chửng tàu thuyền và máy bay vẫn rất hấp dẫn. Tam giác Bermuda có thể không phải là một xoáy nước siêu nhiên thực sự, nhưng nó là một biểu tượng mạnh mẽ của sự tò mò và trí tưởng tượng của con người. Bí ẩn thực sự là tại sao chúng ta vẫn bị nó mê hoặc đến vậy.